từ thôi, từ. Nặng bên này. Đi qua cái nắp con này. Ê, từ từ vào cái lão ơi. Từ đó. Phải. Đặt xuống này, đặt từ đó xuống này đó. Xuống á. Xuống đây ra, xuống đây nhiều người đi. Được rồi. Ôi, cô vào rồi nhẹ đấy. Cô vào đấy mỗi người một tay các bạn nhẹ bao nhiêu? Hay đặt cục ốc trận cho không? Đỡ mình vào. Con này hãy nghiêng đứng lên con. Đứng lên. Lái xe nhiều cho từ đầu là phải lên. Lên đó. Nghiêng. Lên. Đây. Đây bên đi thẳng này thôi. Anh em ơi, bấu vào. Bấu đi không có chỗ mà bấu ấy. Bấu đi. Mày lên xe lên nhá. Ôi, hạt tóc rồi. Thôi các bạn. Đây, sao lên nha. Về rồi, hai bên qua được không nào? Qua được. Bỏ ra được. Đấy được. Đây là cuốn. Không cuốn nữa. Thay sao mười. Ném. Cái xe gọi vào đó. Để lấy chỗ. Cái cây này hai thằng nhấc ra kia. Cây cái xem như thế nào. Chính là cái này hôm nay của anh nhá. Chính là anh làm gì? Anh bị thằng lực có đặt không này? Phải hao không bây giờ? Mặc vào không loại đâu mà 3 ông bác này đau hết cả vai mấy ngày hôm nay mà chưa khỏi đấy. Đây cái phụ kiện cho nhanh. Đấy hòm nào được, thùng nào được, cứ lấy ra bỏ cái phụ kiện ra đi. Cái này để xong. Một bác vai đau bây giờ mà chưa khỏi đấy. Đè trên pháo của nó, cái này đè trên pháo của nó đấy. Hả? Pháo đây không luôn. Quay rồi đi không? Không sợ nó trượt. Lấy xe máy để chở em ấy. Xe nó có lên chở không hết được. Đây. Đấy. Nhá, trong khi chờ đợi hai người một lấy ra luôn đỡ vậy này. Không đủ xe thì thôi. Hai người một lấy ra nhé. Lấy ra trước đi. Em ngồi đi. Lùi lại. Đấy. Anh em nghỉ lấy quân. Dịch xuống tí nữa. Rồi. Cho em sắp xin cho đi. À không, em phải để ngang. Để cái này quay không. Có thằng nào nó không góc đây nha. Không, đây, cái này nó ở được. Rồi có nào. Cái kia là tính tiền này là chưa hụt đến số à? có người được. Lên. Nhàn quá nhở. Đây. Cầm cái hộp kia đây, cầm dưới cái hộp kia. Đây cầm ở dưới đây này. Đấy, rồi. Chưa? Rồi đi chậm nhá, này nhá. Chậm rồi đấy. Kia, phanh. Dương á. Đúng không? Xe đi. Cái nào tí này. Thế ra tí nha. Phanh. Còn mấy cái này phải theo hưng. Không lắc là bên này dài à? Quay. Đấy, từ. Đấy. Ôi
Cái gì đó. Lên nào. Kéo rồi từ từ này. Hay sang này. Đây này, cái này là nó có cái Đỉnh này nó mới được. Nữa. lên tính lên để Từ từ bạn ơi. lùi đi vào nha, lần sau anh em lùi vào nha. Không phải. Lần sau nhớ lùi vào nha. Đây rồi rồi, Quay lên rồi, quay lên rồi. này đấy. Đây bóng quá thì hai người một không đi xe này một thùng thôi. Đây không ngồi được đấy. Ngồi đi. Đấy. Ơi, đi. Tăng hết tốc độ đi. Lên cả hai số đi. Lên chấm kìa. Cầm khoan thì chú ý. Đâu cái nhanh. Có cái con luôn á. Quay lại lên đây, quay cái tên này ra, quay mặt này ra. Rồi, giờ này mới một thùng đỏ. Một thùng cho nhanh, hai thùng bao nhiêu lâu mới đến? Đốn xăng ta tí cái đầu mày đấy, từ đó tới đâu? Từ đó chưa sang đâu? Em thì đi. Anh Quế làm này, đánh dấu này là để xác định cái gì? Số thứ tự á? Tự bán. À. Đấy, điều hòa đấy. Em ơi. Chưa ra ngoài đây mình để xếp xong. Chưa ra đấy. Đây điều hòa chỗ này. Số 1 vào đấy. Đâu đấy? Cách chừng 1 mét. Có vào đây, cho đây. Đây là cái bình điều hòa được không? Quay cái đầu này. Nó có đầu vào đầu ra. Lắp cái đầu vào và đầu ra của số 2 vào đây là được.
dàn cơ mà. Có 1 2 dàn thì 21 đi, 1 đâu? Có 1 nữa đâu? Chơi trong kia. Sắp hết loạt. Cho vào giữa đi, cho vào giữa đi. Cho giữa mình. Duy chấm từ ra để anh đo để anh xác định vị trí. Nào. Đây là bạn kia này mình bị chơi mai rồi. xếp cái này không cái này ra. Nếu mà xoay nữa. Đây cháu xây hết cái này ra ngoài chứ. Không cần xoay cái tên quay về hướng này để mình thấy nhá. Mấy số 3 đâu, có ai cùng nữa đâu. Có ai cùng kia là không cùng nhỉ? Có ai mấy thùng? Bán nó Hai thùng. Thùng nữa đâu? Bạc ép đây. Cái gì? Là cái cỏ xanh lục mà. Không có thùng nữa. Cây cọ xanh lục đó. Trong kia sao? Cây cọ xanh lục đó đâu? Đây có cây cọ thôi. Hay là chưa lấy ra? Chưa lấy ra. Còn không? Đây ở ngoài đấy số 3 này. Qua hướng dương coi nhìn vòng. Đấy số 3. Trước số 3. 13 đây này. Vàng không? Em ơi. Ở đấy luôn. Ai thằng cái bóc Phá thế này. Đấy. Ông hành ánh sáng đấy. Mày quay đi tí nữa trang trí đấy mới đẹp. Đặt đi. Thế em bảo là làm cái sáng mà. Không sáng. Màu nó lên màu. Anh thấy trước nó nào? Nó làm trắng hết. Anh sáng vào đẹp tùy luôn các màu luôn. Nó làm thì hoa văn Nó mất cái cho nó. ơi, này, tao đưa con nào kia ra kia sao này? Dàn Bỏ má vào là hai dàn đủ rồi. Đủ rồi. Cái đấy này, bộ dàn khác. Để số 1, để số điều báo đấy. Tân bỏ nó để một thùng thôi đúng không? Hả? Tân bỏ nó thì một thùng. Đây hai thùng này, hai thùng nào đấy? Xanh lục đấy. Xanh lục bao ra ngoài này. Đây cọ, cái không có thì mà lấy cái cọ. Để này đó. Cọ đi. Cho cái cọ vào đây. Để cái tên của ra. Hai thùng hai thằng. Cái gì đấy cây cọ à? Tên của nó là gì để xem lại lần nữa nào. cây cọ em Hưng. Cây cọ vàng có không? Cây cọ vàng không? Đây là gì? Đây là cây cọ rồi. Cây cọ đỏ có này. Cọ đỏ với cây cọ thôi. Đây là 2 thùng này đây à? Đây cây cọ đỏ đúng không? Cây cọ, đây cây cọ. Cúc nở bụi vàng. Đây cúc bụi vàng. Bụi vàng. Ở bụi vàng đồng Hoa cúc nở bụi vàng đồng loạt đây. Đây loại này gần. loạt đây. Bên trong này có. Trong này Không, nó là bên dưới nó hoa cúc nở đồng loạt đấy là khác với. Đây hoa cúc nở bụi vàng đây. Đấy, mang vào đây. Giống người này xem thấy. Tiếp, mang vào đây. mấy thùng nữa. Hai thùng. Ý kiến nhà sản xuất làm trên nắp ấy. Nếu mà làm này. Ra lúc đấy ra một thằng chả thấy ai Đâu rồi? Còn một thùng nữa. Đủ. Này có đầu vào đầu ra. Chắc dưới. Cúc nở bụi vàng ơi, mày ở đâu nhỉ? Một người đi tìm cho anh cái dàn mưa vàng, mưa bạc ép của hoa cúc nở bụi vàng nữa. đây mưa vàng mưa bạc kép đây đây. Đấy, mang đây đi. Từ đây lấy Bụi vàng đang tìm cái đấy để. Toàn hoa cúc đồng loạt đấy nhỉ? đơn bụi vàng đồng loạt cái này không. Nó có mấy dàn cơ mà. Vâng. Bụi vàng. Mưa bạc kép. Đi ra bụi vàng chưa? Đấy. Đấy đúng rồi đấy. Đấy. Chính nó đi. Đút góc kia thì nó làm sao mình nhìn thấy. Cao đấy ạ. Mà số 8. Nó đeo đánh dấu đầu ra đầu vào đó nhỉ. Mưa vàng, mưa bạc kép. Nào tìm mưa vàng. Đây chú ơi. Mấy thùng? Hai thùng. Trong kia một thùng. Đúng nó không đúng bán này nhìn nó không hai gì. Mưa vàng, mưa bạc kép đây.
ai hổ quay sợi này bộ. Bằng 1. Càng về cuối càng nhiều mưa vàng càng sướng. Mang vào đây. Bao nhiêu thùng? 1. Hoa cúc đồng loạt đây. Hoa phức hợp đơn. Bằng 1. Phúc hợp đơn à? Ừ. Đi đi, phức hợp đơn đi. Hợp đơn ở đâu nhỉ? Đây xin 11 à? Đấy. Nhìn nhiều kìa phải lúc mà xem xong rồi thấy rồi nó lạnh. Vừa thấy xong tí quay ra. Hợp đơn ở đâu nhỉ? Bằng 1. Hợp đơn 1 lấy vào. Dàn cây cọ đỏ bằng 2. Hợp đơn đấy. Cỏ đỏ 2 đây. Quay vào đấy, quay sau đỏ 2 đấy. Đúng rồi. Dàn cây cọ đỏ bằng 2. Có 2 nhiều. Em sao mà xem mình bắn được cái trái tim. Lấy vào. Đấy, cái này vẫn có. Thôi mà chỉ lấy một thùng này. Tiếp. Thằng dàn hoa cúc kép 2 màu thân trắng. Đây 11 rồi. Đây là cuối cùng phải không? Không, không cùng không phải. Cuối cùng chưa phải. Cúc kép 2 màu thân trắng. Xem nào anh em xem màu thân trắng. 100 mấy. Hoa cúc kép thân xanh lục. Hoa cúc kép thân xanh lục. Đấy, cắt cái con rồi. Có. Cắt thử 5 anh nào tiền nhất ở đây có đâu này, còn lại này. Đây. Còn lại cắt nhá. Đây có 2 đây. Mấy cái anh? Hoa cúc kép thân xanh lục bằng 1 thôi. Tiếp đến chưa? Dàn hoa hướng dương hoa nhị vòng bằng 2. Thôi anh ngồi đấy. Đến khi người ta mắng rồi. Mua này cái này á, mua một mét đấy bán ra 50.000 một cái đấy. Đặt lên đó. Đấy. Bắt không. Chưa. Đúng không? Đa năng mà. Ánh sáng. Xuống ánh sáng. Ở bên đằng kia để Hải nó quay lên nó lấy tiền xì với. Cái quần dây loa nhá, một quần dây loa về cắt. Gốm đỏ mới có thêm. Tiếp 31. 31 chứ. Cái này 31 chứ anh. Cũng đỏ này. Cúc kép sóng vàng lấp lánh bằng 2. Đơn bằng 2, đúng không? Đúng rồi. Dàn cây cọ xanh bằng 2. Cây cọ xanh lục phải không? Cây cọ xanh lục 2. Dàn hoa hướng dương hoa như vòng bằng 2. Vòng bằng 2 đây. 2 được. Tiếp. Không bây giờ kiếm thôi mình. Cây cọ vàng bằng 2. Cây cọ. Cây cọ bằng cây cọ Bằng 2. Bằng 2. được tiếp chưa? Hoa cúc kép lốp đốc thân đỏ bằng 1. Bằng 1. Ok. Được chưa? Tiếp. Hoa cúc đơn. Hoa cúc đơn 1. được chưa? Hoa cúc đơn bằng 2. 2 thùng đấy, tiếp đấy. Hoa cúc kép thanh thân xanh lục bằng 1. 1. Ok. Hoa cúc nở bụi vàng bằng 1. Mưa vàng mưa bạc kép bằng 1. Mưa bạc đồng loạt bằng 1. Hoa cúc đồng loạt bằng 1. Cúc lập đơn bằng 1. Cây cỏ đỏ bằng 2.
trắng bằng 2. Điếu luồng bằng 2. Phúc kép thân xanh lục bằng 1. Hướng dương hoa nhiều vòng bằng 2. Lốp đốc thân đỏ 1. Hoa cúc đơn bằng 2. Điếu rủ bằng 1. Điếu 6 bằng 2. Phúc kép nhiều vòng bằng 2. Nổ lách tách bằng 2. Bướm đỏ bằng 1. Làm bướm đỏ. Vàng lấp lánh bằng 1. Mưa vàng mưa bạc ép bằng 1. Phúc đồng loạt của thằng ấy. Mưa vàng đồng loạt bằng 1. Điếu rủ bằng 1. Bướm đỏ bằng 1. Toàn tên độc. Vàng lấp lánh bằng 2. Phúc nở bụi vàng bằng 1. Kép thân xanh lục bằng 2. Mưa vàng mưa bạc kép bằng 2. Đuôi đỏ, đuôi hổ, phước hợp đơn, hoa cúc kép, mưa vàng đồng loạt, anh em xoay đầu ra đầu vào cho nó mưa vàng đồng loạt bằng 1. Mấy hộp này không có đầu ra đầu vào. Rồi, bây giờ cân dịch ra ngoài một tí. Các bạn anh cắm xuống điện thoại bên đấy. Lấy theo cái đường này đi. Cách hai mỗi bên cách bờ tường ra căn làm sao là cách ra 1 mét. anh không lấy xuống dưới nhiều quá cho nó ở đây là được rồi. Không thì đóng nó vào đâu. Đóng nhục lắm. Cái này làm gì nó xoay sao? Mà đóng lên trên này quá nó lại ảnh hưởng đến đấy thôi. Tầm này thôi. Tầm này xong rồi đến mình giữ tầm này. Nhưng mà bây giờ đóng tầm dưới này nhá, đóng dưới này có giữ được không? Đằng hay Một phát đây nữa mà. Một phát đây nữa. bên phát này. Bên này không phải một phát à? Bên này cũng một phát Rồi nhất trí phải mình ghép đóng vào đây. Rồi đóng. Nhưng mà cái này bây giờ dồn vào thành 3 thanh được không? Hay là để nối như thế? Để nối. Đây trong tí lại một. Lại đi hàng này đi. Anh em hộ rạch nó ra đi. Đây còn dao ngoài kia. Để bổ cái giấy này lên luôn. Anh rạch ra này để làm gì anh? Anh gì? Ra để xem đầu kết nối. Kiểm tra cái đầu kết nối để mình nối các cái quả với nhau á. Đúng rồi đấy. Sợ nếu mà không rạch ra là mình không biết đầu với đuôi mình nối nhầm đúng không? Đúng rồi. Từ đây nhé. Đây đầu vào của nó đây. Đấy, đây đầu vào đây. Rồi xoay trên kia đeo này, xoay đây. Xoay cái đây. Đấy, như thế này. Rồi. Anh lấy bút đánh dấu vào đi. Cái đầu xanh này là đầu vào, thế còn đầu ra nó là cái chỗ nào ấy? À đây có cái vệt đây đúng không ạ?
Hả? Đầu ra của nó vào cái đầu vào Đầu ra này. của nó vào đây này. Hàng dọc. Nó vào đây. Thằng này hai thằng nó cùng một, em hiểu nhỉ? Đây là từ căn Nó đấu đấu song song. Nó xong một phát luôn à. Tức là vào đây nổ thằng này là nó sang đây cũng nổ thằng này luôn. Thế rồi cho thằng này vào đây luôn à? Đúng, đấy nó đấu này. căn chỉ hàng này luôn. Ra đây Không mà. có thằng này đầu ra thôi. Đấy, đầu ra của thằng này, đầu ra thằng này nó sẽ sang đây. Thế bây giờ xoay thằng này sang đây. Ra đây là vào đây, thế phải xoay này thế à? Đấy. Tức là đối với dàn hai quả cùng một lúc là đấu song song. Xong. Đây. Còn lại là đấu nối tiếp đúng không anh? Đấy, rồi nó đấu tiếp. Đây, xuống đấy. Số 2 này. Hai đều. Không có toàn tầm cấp rồi ạ. Số 2. Số 2 nó trùng nhau, số 2 nhá. Số 2 thì nó bây giờ thằng đầu vào đây. Thế bây giờ xoay thằng này ra đây bởi vì số 2 nó cùng nhau mà. Em ơi, xoay. Xoay. Xong tính chỉnh sau. Số 2 nhá, cùng nhau số 2 mà. Đi một phát đến thằng này luôn. Thằng này cũng nổ luôn rồi. Còn chỗ nó từ thằng này sáng lấp số mấy. Không mấy cái vụ. Có 4 mấy cái. Như là hồ xoay. Số 6 tiếp số 6 đây 6 độ. Dàn pháo hoa tầm thấp tên Mưa Vàng Mưa Bạc Kép. Số lượng ống phóng là 25 ống, kích thước Y60 x 400. Số lượng quả là 50 quả. Cớ pháo Y57. Độ cao phóng là từ 70 đến 90 m. Thời gian hoạt động của dàn pháo là 30 giây. Khối lượng 21 kg, lô số 05, sản xuất ngày tháng 6 năm 2018. Sử dụng tốt nhất trước tháng 7 năm 2019. Đây là thông số, một số cái thông số của pháo hoa. Đối với tên là Mưa Vàng Mưa Bạc Kép. Dàn pháo hoa tầm thấp tên là Hoa Cúc Đơn. Số lượng ống phóng là 25 ống, kích thước phi 60 đến 400. Số lượng quả pháo là 25 quả. Cớ pháo là 57, độ cao phóng là 80 đến 100 m. Thời gian hoạt động của dàn pháo là 25 giây. Khối lượng 19 kg, lô 04, sản xuất tháng 2 năm 2018. Hạn sử dụng là 12 tháng. Đây là thông số kỹ thuật của pháo mang tên Hoa Cúc Đơn. Nó trên này cứ thế cũng là được, nó phải đóng vào trong gập đi lấy cây về đóng. Lấy cây lên đi người đây đóng đi. Đóng thẳng một hàng từ đây sang đi, sang tận cái cây đi. Giới thiệu với các bạn, đây là kịch bản của cái việc lắp đặt dàn bắn pháo hoa nó theo thứ tự từ đầu đến cuối. Kịch bản bắn pháo hoa đã được quy định. Vì vậy là cái việc lắp đặt nó phải theo thứ tự, xếp thứ tự từ 1 cho đến hết. Cây nó phải đến cái này, đến đầu kia để nó chắc này. Bác Duy, đóng cái này để làm gì bác Duy? Đóng để nó dưới nó này đến lúc bắn nó ổn định dàn pháo. Tức là chống rung, chống giật đấy phải không?